Có khi nào bạn từng tự hỏi, liệu có tồn tại một chiến thắng không cần tiếng hò reo để được công nhận, không cần cờ xí để đánh dấu vinh quang, không cần ai nằm xuống để chứng minh phần hơn thuộc về mình? Và nếu đến sau cùng, mọi đường gươm đều đã tự hạ, mọi thế đối đầu đều tự tan rã, mọi ý niệm hơn thua đều không còn chỗ đứng, thì khi ấy, người từng khát khao chiến thắng sẽ còn đứng trước ai? Hay chỉ còn lại một khoảng lặng, nơi không ai cần được gọi tên? Người đời thường tin, muốn thắng thì phải tiến, muốn hơn thì phải đẩy, muốn giữ mình thì phải phòng thủ đến cạn hơi. Nhưng cổ thư từng chép rằng, có một loại thắng, khi thắng hiện ra thì thua đã không còn kịp sinh khởi. Có một con đường đi đến tận cùng kết quả mà không hề in dấu bước chân tranh đoạt. Trong sương sớm nơi bến vắng, mặt nước phẳng như chưa từng gợn sóng. Nhưng mọi hình ảnh trên trời cao đều được giữ trọn vẹn trong lòng nước ấy. Nước không tranh với mây xem ai cao hơn, không tranh với núi xem ai vững chãi, không tranh với đá xem ai cứng rắn. Chính vì không tranh nên không gì có thể lấy mất khả năng chứa đựng của nó. Người học đạo đến một lúc sẽ chạm vào nghịch lý, càng muốn thắng, càng bị kéo vào vòng đối kháng, càng muốn hơn, càng bị ràng buộc vào ánh nhìn của kẻ khác. Và chính lúc ấy, tâm không còn thuộc về mình, thế chủ động đã rời tay từ rất sớm. Người xưa không dạy cách lùi để thua, cũng không dạy cách tiến để thắng. Người xưa chỉ lặng lẽ chỉ ra một điểm, khi không còn đối tượng để tranh, thì mọi thắng bại tự nhiên không còn nơi bám rễ. Thuật bất tranh không phải là tránh né, mà là đứng ở nơi mà xung đột không tìm thấy cửa để bước vào. Không phải yếu mềm, mà là mạnh đến mức không cần chứng minh. Nếu có một chiến thắng khiến lòng người hoàn toàn lặng đi, không sinh kiêu, không sinh sợ, không để lại dư âm đòi hỏi phải lặp lại lần nữa, thì đó chính là loại thắng mà cổ nhân gọi bằng một tên rất nhẹ, nhẹ đến mức chỉ người đủ tĩnh mới nghe thấy. Người xưa truyền lại rằng mọi tranh chấp trong thiên hạ đều không khởi từ gươm giáo, mà khởi từ một niệm rất mỏng, niệm muốn đứng cao hơn so với kẻ đang đứng trước mặt mình. Theo cổ thư ghi lại trong Đạo Đức Kinh, đạo vận hành không bằng lực đẩy, mà bằng thế tự nhiên. Đạo không tiến lên, nên không bao giờ bị chặn lại. Đạo không giành lấy, nên không bao giờ bị cướp mất. Người đời không hiểu điều ấy, nên khi thấy thế gian vận động, liền sinh tâm muốn chen vào điều khiển. Từ đó mới có tranh. Lão Tử từng dạy rằng, khi một người bước vào thế tranh, thì dù thắng hay thua cũng đã rời khỏi đạo từ rất sớm. Bởi đạo không đứng trong vòng hơn kém, mà đứng ở trước khi hơn kém kịp hình thành. Giống như sớm tinh mơ khi sương chưa kịp tan, không ai hỏi mây cao hơn đất bao nhiêu, không ai đo bóng cây dài hay ngắn. Mọi vật chỉ đang ở đúng chỗ của mình. Thuật bất tranh không phải là một cách xử thế để tránh xung đột, mà là một cảnh giới nội tâm khi xung đột không còn lý do để sinh ra. Người đạt đến cảnh giới ấy không cần né tránh người đời, cũng không cần ẩn mình nơi núi sâu. Chỉ cần tâm không dựng bia so sánh, thì mọi mũi tên hơn thua đều mất mục tiêu trước khi rời khỏi dây cung. Cổ nhân nhìn thế gian như dòng khí lưu chuyển, nơi nào khí bị dồn ép, nơi ấy tất sinh va đập. Con người khi muốn thắng, tức là đang ép khí của mình, đi ngược với dòng tự nhiên. Ép một lần thì còn chịu được, ép lâu ngày thì tất sinh mệt mỏi. Mà mệt mỏi thì sinh phòng thủ thì sinh nghi kỵ thì tranh chấp tự nhiên kéo đến. Vì thế, người xưa không dạy cách thắng người, mà dạy cách không tạo điều kiện cho thắng bại sinh ra. Không tranh vị trí nên không ai có thể đẩy ra ngoài. Không tranh công lao nên không ai có thể cướp mất. Không tranh ánh nhìn nên không ai có thể làm lu mờ. Người ấy không đứng thấp, cũng không đứng cao, chỉ đứng đúng nơi mà đạo đang chảy qua. Thuật bất tranh là chỗ mà trí tuệ cổ nhân lặng lẽ gửi gắm. Khi nội tâm không còn cần chứng minh, thì mọi hoàn cảnh đều trở thành thuận duyên. Khi không cần thắng ai, thì không ai còn khả năng làm tổn hại. Không phải vì người ấy mạnh hơn thiên hạ, mà vì thiên hạ không còn tìm thấy điểm để chạm vào. Theo cổ học, đó không phải là thoái lui, mà là trở về đúng trục của mình.
Giống như bánh xe quay tròn, chính khoảng rỗng ở tâm bánh mới là nơi cho vạn chuyển động nương tựa. Không tranh, không phải là thiếu lực, mà là giữ được khoảng rỗng để mọi lực khác tự tiêu tán. Người hiểu thuật bất tranh không cần nói rằng mình hiểu, chỉ cần hiện diện mà khí đã khiến tranh chấp tự lùi, hơn thua tự lặng. Và mọi đối đầu đều tan đi như sương khi nắng chưa kịp lên. Đó là chỗ mà lời không cần nói mà thắng đã hoàn tất từ rất lâu trước khi thế gian kịp gọi tên. 1. Bất tranh không phải là né tránh va chạm, mà là đứng trước khi va chạm kịp sinh hình. Người xưa truyền lại rằng khi hai người đã nhìn thấy nhau như đối thủ, thì thắng bại đã âm thầm được viết xong trong khoảnh khắc ánh mắt vừa chạm. Theo cổ thư ghi trong Đạo Đức Kinh, mọi đối đầu đều bắt đầu không phải ở tay mà ở tâm. Tâm vừa khởi niệm so sánh thì thiên địa trong lòng đã chia làm hai nửa. Một nửa muốn tiến, một nửa muốn phòng. Từ đó, dù chưa ra tay, khí đã va vào khí. Người đời thường lầm tưởng bất tranh là lùi, là nhịn, là chịu thiệt để yên thân. Nhưng cổ nhân nhìn khác, bất tranh là không bước vào cùng một mặt đất, nơi va chạm sẽ tất yếu xảy ra. Giống như hai bánh xe quay song song, nếu cùng chạy trên một rãnh hẹp, sớm muộn cũng chạm nan vào nhau. Nhưng nếu mỗi bánh giữ đúng trục của mình thì dù quay nhanh đến đâu cũng không sinh va đập. Có ghi chép rằng, khi có người hỏi Lão Tử làm sao để thắng mà không giao chiến, Lão Tử đáp rằng, người học đạo không đứng vào nơi mà giao chiến là điều tất phải xảy ra. Câu nói ấy không chỉ nói về thế trận ngoài đời mà nói thẳng vào thế đứng trong tâm. Người còn cần chứng minh sẽ tự đặt mình vào thế bị thách thức. Người còn cần bảo vệ danh vị sẽ tự dựng bia cho người khác nhắm tới. Người còn cần giữ phần hơn sẽ tự bước vào bàn cân so đo. Và khi đã đứng trên bàn cân thì dù nặng hay nhẹ cũng không còn tự do. Bất tranh theo cổ nhân là rút tâm ra khỏi bàn cân ấy từ trước khi cân được đặt xuống. Không phải vì sợ bị đo mà vì hiểu rằng khi đã bị đo thì dù thắng cũng là một dạng bị nắm giữ. Có một hình tượng cổ thiền được truyền lại. Một cây cổ thụ đứng nơi khe núi, gió lớn đến, những cây nhỏ quanh nó gãy đổ vì chống lại. Cây cổ thụ không chống, cũng không né. Nó chỉ đứng đúng độ rỗng của thân mình, để gió đi xuyên qua. Gió đi qua rồi, không có dấu vết thắng thua. Người hiểu thuật bất tranh, không tìm cách tránh mâu thuẫn, mà không để mâu thuẫn tìm được chỗ bám. Không tạo thế đối diện, nên không sinh đường xung phong. Không dựng lập trường cứng, nên không cần phá vỡ lập trường nào khác. Vì vậy, bất tranh không phải là không có xung lực, mà là xung lực đã tan trước khi kịp gọi tên. Giống như sấm còn chưa thành tiếng đã tiêu tán trong tầng mây cao. Đó là lát cát đầu tiên mà cổ nhân khắc lên đá. Muốn không tranh, không phải học cách nhịn, mà học cách đứng ở nơi mà tranh không sinh được hình. Ai còn tìm cách thắng trong thế đối đầu là người chưa rời khỏi mặt đất của tranh. Ai đã hiểu chỗ đứng trước tranh thì thắng bại đã lặng lẽ khép lại từ rất lâu trước khi đời kịp gọi tên một cuộc đối đầu. 2. Bất tranh là thắng bằng thế, không phải thắng bằng lực. Người xưa truyền lại rằng kẻ dùng lực để thắng, sớm muộn cũng gặp kẻ dùng lực mạnh hơn. Nhưng kẻ nương thế mà đi thì thiên hạ không biết dùng gì để cản. Theo cổ thư ghi trong Đạo Đức Kinh, cứng thì dễ gãy, mạnh thì dễ mòn. Chỉ có thứ mềm mới đi đến tận cùng. Người đời đọc câu ấy thường hiểu bằng tai, nhưng cổ nhân hiểu bằng xương. Bởi trong mọi cuộc đối đầu, khi hai bên cùng dùng lực, thì kết cục chỉ là ai kiệt trước, ai gãy sau. Lực có giới hạn, thế thì không. Lực cần hao tổn từng bước, thế chỉ cần đứng đúng chỗ. Người chưa hiểu đạo thường cố nâng mình lên cao hơn kẻ khác. Người hiểu đạo chỉ đặt mình vào dòng chảy mà thiên hạ đang phải thuận theo. Có điển tích xưa kể rằng một vị tướng giỏi không bày binh ở nơi cao nhất, cũng không cố giữ cửa hiểm nhất. Ông chọn chỗ mà nước sẽ dồn về khi mưa lớn, mà gió sẽ đổi chiều khi trời chuyển. Khi chiến sự xảy ra, quân địch chưa kịp đánh đã tự rối loạn vì thế đất. Người đời sau hỏi, đó là mưu gì? Cổ sử chỉ ghi vỏn vẹn, thuận thế mà thôi. Thuận thế không phải là trôi theo đời, mà là không chống lại điều đang tất yếu xảy ra. Người chống thế, dù thắng một lúc
cũng để lại dư chấn cho lần sụp đổ sau này. Người thuận thế không cần thắng từng trận mà không bao giờ rơi vào thế bại. Bất tranh ở tầng sâu là không lấy sức mình để chống lại trục vận hành của thiên địa. Khi thời chưa tới, không cưỡng. Khi thế đã thành, không tranh. Giống như quả chín trên cành, không cần giật, chỉ cần đợi. Người chưa hiểu điều ấy thường hỏi, nếu không dùng lực, làm sao bảo vệ mình? Cổ nhân không trả lời trực tiếp, chỉ đưa ra một hình tượng. Một con thuyền nhỏ đi giữa dòng xiết, nếu trèo ngược, sớm muộn cũng lật. Nếu buông trôi, sẽ va vào đá. Chỉ khi người lái đi đúng nhịp nước, thì con thuyền tự nhiên không cần sức lớn, mà vẫn đến bờ. Thắng bằng lực, luôn để lại dấu vết mệt mỏi. Thắng bằng thế, không để lại ký ức chiến đấu. Người thắng bằng lực luôn phải cảnh giác cho lần đối đầu kế tiếp. Người thắng bằng thế không cần nhớ mình đã từng thắng ai. Vì vậy, cổ nhân khắc lên đá một lát cắt rất sâu. Khi còn cần dùng sức thì còn ở ngoài đảo. Khi đã đứng trong thế thì thắng thua không còn là việc phải giải quyết. Người dùng lực để hơn người là người còn gánh thiên hạ trên vai. Người biết thuận thế mà đi là người để thiên hạ tự xoay, còn mình thì lặng lẽ, không bị cuốn vào vòng đối đầu từ lúc nào chẳng hay. 3. Bất tranh là thắng ngay từ gốc tâm, khi bản ngã không còn chỗ đứng. Người xưa truyền lại rằng mọi cuộc tranh trong thiên hạ đều có chung một cội rễ, nỗi sợ bị lu mờ. Theo cổ thư ghi trong Đạo Đức Kinh, khi cái ta được dựng lên thì thế gian lập tức chia đôi. Một bên là điều cần giữ, một bên là điều cần chống. Từ khoảnh khắc ấy, dù chưa gặp ai, người đã tự mang sẵn một đối thủ trong lòng. Người đời thường nghĩ mình tranh với người khác, nhưng cổ nhân thấy rõ người tranh trước hết là đang tranh với chính hình ảnh mà mình muốn trở thành. Muốn được nhìn nhận nên sợ bị bỏ qua, muốn đứng vững nên sợ bị lung lay. Và chính nỗi sợ ấy đã đẩy người vào mọi thế đối đầu. Có ghi chép rằng, một kẻ sĩ hỏi cổ nhân làm sao để không bị lấn át giữa đời. Cổ nhân đáp rằng, khi ngươi còn hỏi câu ấy thì đã đứng sẵn trong chỗ, có thể bị lấn át. Câu đáp không nặng lời, nhưng rơi xuống như đá chìm vào nước sâu. Bất tranh ở tầng tận cùng không còn là một thái độ đối nhân, mà là một sự giải thể âm thầm của bản ngã. Khi không còn hình ảnh phải bảo vệ thì lời công kích không tìm thấy bề mặt để chạm. Khi không còn vị trí phải giữ thì không có thế nào là bị đẩy ra ngoài. Cổ nhân dùng một ẩn dụ rất ít lời mà rất nặng. Một căn phòng trống, gió vào, không va, âm thanh vang, không bật lại. Người bước vào, không có gì để xô lệch. Không phải vì phòng yếu, mà vì không có gì để bị tổn thương. Người còn cái ta lớn, thì lời nói nhỏ cũng đủ thành đạo. Người đã làm mỏng cái ta, thì cả thiên hạ cũng không đủ nặng để tạo thành áp lực. Đây không phải là cam chịu, mà là đứng ngoài trục tổn hại. Bởi tranh chấp chỉ có thể xảy ra khi có hai thứ cùng bám vào một điểm. Khi tâm đã rỗng thì không còn điểm bám. Mọi ý định hơn thua đều rơi xuống như mũi tên bắn vào khoảng không. Vì vậy, cổ nhân khắc lên đá lát cắt cuối cùng sâu hơn mọi mưu lược ngoài đời. Muốn bất tranh với thiên hạ, trước hết phải làm cho bản ngã trong lòng không còn là chiến trường. Người còn phải giữ mình thì đời luôn có kẻ muốn lấy. Người không còn gì để giữ cho riêng mình thì thiên hạ không tìm thấy cửa để bước vào đối đầu. Đó là chỗ mà thuật bất tranh không còn là thuật, không còn là cách làm, mà trở thành một trạng thái tự nhiên nơi thắng đã hoàn tất, ngay từ khi tâm chưa từng khởi niệm muốn thắng. Có một khoảnh khắc mà mọi người từng đi qua nhưng rất ít người dám dừng lại. Khoảnh khắc ấy không nằm ở đỉnh thắng lợi, cũng không ở đáy thất bại. Nó nằm đúng nơi mà người chợt nhận ra mình đã mệt vì phải giữ một hình ảnh quá lâu. Người đã từng thức trắng để chứng minh mình đúng. Người đã từng nén thở để không bị xem là yếu. Người đã từng căng mình giữ một vị trí mà nếu buông ra thì sợ rằng mọi thứ sẽ sụp đổ. Đến một lúc khi tất cả im đi, người mới nghe thấy tiếng dạn rất nhỏ phát ra từ chính lòng mình. Không phải dạn vì thua, mà dạn vì kiệt. Kiệt vì phải đứng thẳng trong một thế chưa từng là của mình. Kiệt vì phải phản ứng trước mọi ánh nhìn, mọi lời đánh giá, mọi so sánh mà đời lặng lẽ ném tới. Và ngay lúc ấy,
một cánh cửa rất mỏng bỗng mở ra. Không phải cửa của thắng, cũng không phải cửa của thua, là cửa của buông mà không mất. Khi người không còn gồng mình để giữ thế thì thế tự tan. Khi người không còn dựng bia để che chắn thì không còn mũi tên nào cần bắn. Khi người không còn cố đứng ở một chỗ nhất định thì thiên hạ bỗng không biết đặt người vào đâu để đối đầu. Có những giây phút, người chợt thấy mọi cuộc tranh trước kia đều giống như đánh nhau với bóng mình dưới ánh chiều tà. Càng vùng vẫy, bóng càng rối. Chỉ khi ánh sáng đổi chiều, bóng tự nhiên biến mất, không cần ai thắng. Đó là lúc thuật bất tranh không còn nằm trong chữ, không còn ở lời dạy, không còn trong kinh sách. Nó hiện ra như một sự thở ra thật sâu sau một đời nín thở. Người không còn muốn hơn ai, nhưng cũng không còn sợ ai hơn mình. Người không còn tìm chỗ đứng, nhưng không còn bị xô ngã. Người không còn phòng thủ, nhưng không còn bị tổn thương. Không phải vì đời hiền hơn, mà vì đời không còn chạm được vào nơi đã trở nên rỗng mà sáng. Trong khoảnh khắc ấy, mọi thắng bại đều rơi xuống như bụi mịn, không để lại dấu, không cần ghi nhớ. Chỉ còn lại một sự yên rất sâu, sâu đến mức người chợt hiểu mình đã sống quá lâu trong một cuộc đối đầu chưa từng cần thiết. Và khi hiểu ra, không có tiếng vỗ tay, chỉ có một sự lặng rơi xuống đúng chỗ, như đá trở về núi, như nước trở về nguồn. Không ai thắng, không ai thua, chỉ có đạo đi tiếp con đường vốn dĩ chưa từng cần một cuộc tranh để được gọi tên. Người xưa không khuyên ai bỏ tranh, chỉ lặng lẽ chỉ ra rằng khi còn cần bỏ, tức là tranh vẫn còn đứng ở trung tâm. Thuật bất tranh không phải con đường để trở thành người hiền lành hơn, cũng không phải chiếc áo để khoác lên mình giữa một thế gian sắc cảnh. Nó là sự trở về một điểm rất cũ, nơi tâm chưa từng học cách so mình với người. Nếu có lúc nào đó, giữa một ngày rất thường, người chợt thấy mình không còn muốn phản ứng, không còn muốn giải thích, không còn muốn đứng vào bất kỳ phía nào, thì hãy đừng vội kết luận mình đã buông xuôi. Có thể, người chỉ vừa bước ra khỏi một vòng tròn mà mình đã đi quá lâu. Cổ nhân từng nói, khi không còn gì để bảo vệ thì không có gì có thể bị tổn hại. Không phải vì đời đã đổi khác, mà vì nơi dễ tổn thương nhất đã không còn được dựng lên. Thuật bất tranh không trao cho người một chiến thắng mới, nó chỉ trả lại một sự yên đã từng thuộc về người từ rất sớm. Nếu những dòng này khiến lòng chậm lại chỉ trong một nhịp thở, nếu có một khoảng lặng vừa kịp mở ra giữa những ồn ào quen thuộc, thì không cần hiểu thêm, cũng không cần gật đầu, chỉ cần mang theo khoảng lặng ấy đi tiếp. Vì đạo không cần người theo, đạo chỉ cần người đủ tĩnh để không còn đứng ra đối đầu với chính mình. Và khi điều đó xảy ra, không ai gọi tên một chiến thắng, nhưng đá đã được khắc xong, không bằng lực mà bằng sự lặng đủ sâu để truyền đi rất lâu sau khi mọi lời đã tan. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.